Mê Tây Du Ký xin kính chào quý vị và các bạn. Trên rất nhiều các diễn đàn mạng, khi nói về Đường Tăng và nữ vương Tây Lương Nữ Quốc, hoặc gõ cụm từ tìm kiếm Đường Tăng nữ vương trên Google, có thể dễ dàng bắt gặp thông tin này. Từ một thiếu nữ tuổi 18 đôi mươi khi đến với Tây Du Ký, đến giờ, Chu Lâm đã bước qua hơn nửa cuộc đời. Và ai cũng biết, bao nhiêu năm qua, dù có nhiều người đeo đuổi, nhưng Chu Lâm vẫn sống một mình với mối tình chưa kịp bắt đầu mà đã phải kết thúc cùng Từ Thiếu Hoa. Và trong một lần phỏng vấn, Chu Lâm đã kể lại chuyện tình đẹp và buồn của mình. Năm đó, đến với đoàn làm phim Tây Du Ký, tôi còn chưa biết ai sẽ đóng vai Đường Tăng. Đọc kịch bản của tập phim Không Đánh Yêu Thì Hàng Ma, tôi cứ cảm thấy thiếu một điều gì đó, có lẽ là thiếu một chữ tình. Tôi đến tìm gặp đạo diễn để bày tỏ ý kiến của mình. Chính trong lúc đứng chờ đạo diễn Dương Khiết, Chu Lâm đã gặp một chàng thanh niên mà cô nhớ mãi khuôn mặt phúc hậu, nồng ấm, ánh mắt thiết tha mà sau này tôi mới biết, đó là tình nhân của tôi trong phim Từ Thiếu Hoa. Theo tin tức gần nhất trên báo chí thì Chu Lâm đã trải qua một cuộc hôn nhân và năm 2005 tái hôn. Tuy vậy, ngay sau khi phim Tây Du Ký phát hành, đã có những đồn thổi quan hệ giữa cô và Từ Thiếu Hoa, đóng vai Đường Tăng. Và sau chương trình gặp mặt năm 2004, thì làn sóng đồn thổi dâng cao hơn bao giờ hết, được xem như một quả bom hay vụ scandal tình cảm lớn trong giới nghệ sĩ gây chấn động Trung Quốc. Từ câu nói hôm nay gặp lại đoàn làm phim, ánh mắt tôi chỉ muốn tìm lại một người, cách biệt 20 năm, không biết ngự đệ ca ca có khỏe hay không, của Chu Lâm, một tờ báo giật tít giật gân rằng vì yêu Đường Tăng, nữ vương 20 năm không lập gia đình. Bài báo còn nhận được giải thưởng vàng. Trả lời phỏng vấn của đài phát thanh, truyền hình Tô Châu, Chu Lâm thấy buồn cười và hơi khó chịu với những bài viết thổi phồng sai sự thật. Cô cho biết là đã lập gia đình từ trước khi đóng phim. Khi được hỏi tại sao không gặp Từ Thiếu Hoa trong 20 năm qua, cô chỉ cho biết đơn giản không muốn gặp ông. Tuy nhiên tin đồn vẫn lan xa, thậm chí còn nghiêm trọng hơn thế. Có bài báo viết Chu Lâm giờ đã kết hôn, nhưng Từ Thiếu Hoa đã ly hôn và hiện sống độc thân. Mặc cho Chu Lâm giải bày, nhưng nhiều người không tin cô, và những câu chuyện theo dệt vẫn tiếp tục. Thậm chí có bài viết kể về quá trình hai người đóng phim với nhau đẹp như một thiên tiểu thuyết tình cảm lãng mạn mặc dù không thể kiểm chứng được. Từ 20 năm rồi thành 22 năm, người duy nhất viết nhiều về quá trình làm phim là Đường Kế Toàn, phụ quay, thì để một dấu chấm lơ lửng khi thuật lại phần quay tập phim này. Người ta chỉ được biết khi quay tập Tây Lương Nữ Quốc, hai người cảm thấy bối rối, thậm chí diễn đến 8 đến 9 lần mà không làm hài lòng đạo diễn, dù là nhiều người xem vẫn coi nó là kinh điển trong mắt họ. Mãi mãi là một thiên tình sử. Trên các diễn đàn mạng, mọi người tha hồ bình phẩm, không ít người từ chối là fan của Tây Du Ký trở thành fan của họ Từ và Chu, coi đó là mối tình tuyệt đẹp, đầy lãng mạn và tiếc nuối. Số khác thì cho là nhiều người đã quá lãng mạn, hay quá đa sầu đa cảm để tưởng tượng ra những chuyện không có thật, nhằm tô cho tập phim thêm đẹp, thêm hay. Nhiều báo chí vào cuộc và cho đó chỉ là sự theo dệt cường điệu thái quá, nhằm tạo ra những tin sốc. Từ Thiếu Hoa cũng phủ nhận mọi tin đồn. Gần nhất, khi trả lời trên tin tức Liêu Thành về chủ đề được cho là nhạy cảm, ông cũng cho rằng vì tập phim này hay, nhiều người thích nên nhiều người tưởng tượng tô vẽ cho nó những chuyện không có thật. Song với một số người, tấm ảnh chụp Chu Lâm khóc khi xuống chỗ ngồi dịp gặp mặt 20 năm, và có clip hình ảnh Từ Thiếu Hoa rớm nước mắt khi một lần hát Nữ Nhi Tình, được xem là bằng chứng chứng tỏ hai người đã yêu nhau. Đến nay, nhiều người cảm thấy không mấy tin vào những chuyện tình cảm họ cho là bịa đặt đó. Song với một số vẫn tiếp tục lãng mạn hóa câu chuyện Đường Tăng, nữ vương. Họ vẫn tin nữ vương đã yêu Đường Tăng. Tin tức Chu Lâm trải qua 2 đời chồng, lần sau kết hôn với người nước ngoài và hạnh phúc. Mặc dù Chu Lâm rất kín đáo về chuyện riêng tư vẫn không làm họ bận tâm. Thậm chí nhiều người còn đặt ra những tình huống giả sử hai người đến với nhau, hay thậm chí so sánh Chu Lâm với Từ Thiếu Hoa, dù hầu như cư dân mạng không hề biết mặt bà, chỉ biết Dương Côn là giám đốc một nhà hát tỉnh và phó viện trưởng Viện Nghệ thuật Sơn Đông và có một con gái với Từ Thiếu Hoa, có khuôn mặt giống với một chính khách, người của đảng, hơn là nghệ sĩ. Có báo cho biết Chu Lâm đã từng gặp bà khi đến Sơn Đông, nhưng chẳng ai kiểm chứng được. Bài hát Nữ Nhi Tình sau khi xảy ra vụ scandal lại càng trở nên nổi tiếng. Nhiều người thậm chí không xem nó là bài hát phim Tây Du Ký mà là bài hát dành cho cặp Từ Chu, chỉ của riêng hai người. Không ít người đã khóc khi nghe nó. Cũng về chuyện tình duyên thì ngoài Chu Lâm, nhiều nữ diễn viên khác trong Tây Du Ký cũng gặp những trắc trở. Mã Lan sinh năm 1962, nghệ sĩ kinh kịch rất nổi tiếng, đóng vai mẹ Đường Tăng. Năm 1992 thành hôn với giáo sư, học giả nổi tiếng Dư Thu Vũ. Nhưng năm 2006 do có những vụ scandal liên quan đến nhà hát của cô, ông chồng đã không những không nâng đỡ vợ mà bỏ cô và sau đó kết hôn với một cô vợ trẻ tại Mỹ năm 2008.
Hà Tình, diễn viên xinh đẹp nổi tiếng là người đẹp của tứ đại danh tác năm 1989 kết hôn với diễn viên Lưu Uy. Nhưng năm 1994 họ chia tay nhau và Hà Tình buồn rất nhiều. Cô kết hôn lần nữa với diễn viên nổi tiếng Hứa Á Quân năm 1995. Tuy nhiên, họ đã ly dị nhau năm 2003. Lý Linh Ngọc sau khi chia tay người chồng đầu tiên năm 1993, cô suy sụp, sự nghiệp đi xuống và lặng lẽ một mình sang Nhật. Cô thực sự sợ hãi với hôn nhân nhưng sau đó kết hôn với Jerry, một doanh nhân Canada năm 1998. Người quyến rũ cô với câu nói quen thuộc em là nữ thần của trái tim anh. Nhưng rồi mâu thuẫn hai người nảy sinh khi Lý Linh Ngọc muốn con trai mình chịu nếp sống kỷ luật và rèn luyện ngay khi còn nhỏ. Lý Linh Ngọc cho là trường tiểu học ở Canada quá lỏng lẻo, trong khi chồng cô lại cho môi trường giáo dục tiểu học ở Trung Quốc quá chặt chẽ. Họ đi đến thỏa thuận cho con học trường tư ở Canada vì trường tư quản lý tốt hơn trường công. Song mâu thuẫn vẫn âm ỉ và đến một ngày nổ tung. Đúng ngày Tết Thiếu Nhi ngày mùng 1 tháng 6 năm 2005 hai người ly dị nhau. Lý Linh Ngọc đưa con trở lại Trung Quốc, nơi cô vẫn rất được ái mộ. Có tin đồn do đổ vỡ hôn nhân khiến cô giam mình trong nhà cả tháng và từng có ý định tự vẫn.牵着马，迎来日出，送走晚霞。踏平坎坷成大道，都把艰险又出发，又出发。来来来来来来来来来，一番番春秋冬夏，一场场酸甜苦辣。敢问路在何方？路在家。牵着马，迎来日出，送走晚霞。踏平坎坷成大道，都把艰险又出发，又出发。来来来来来来来来来，一番番春秋冬夏，一场场酸甜苦辣。敢问路在何方？路在家。
出发，啊又出发，来来来来来来来来来来，一番番春秋冬夏，一场场酸甜苦辣，敢问路在何方？路在脚